Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Khi theo dõi Mushoku Tensei, bộ anime manga novel đang làm mưa làm gió ở thời điểm hiện tại, chắc hẳn có rất nhiều anh em đã từng nghe qua cái tên Laplace, Hitogami hay Orsted. Họ là những thế lực mạnh mẽ nhất series và được xem như là trùm cuối của bộ truyện này. Trong đó bên cạnh cuộc đấu đá không đội trời chung giữa Orsted và Hitogami, thì Laplace được xem như là con boss bí ẩn nhất bộ truyện. Vậy Laplace là ai? Sức mạnh, quá khứ, tất tần tật về nhân vật này như thế nào? Ngày hôm nay hãy cùng Anime Wiki khám phá về điều đó nhé anh em. Câu chuyện bắt đầu vào ngày xưa ơi là xưa, khoảng 100.000 năm trước. Trong vũ trụ Mushoku Tensei tồn tại 6 thế giới khác nhau gồm nhân giới, long giới, hải giới, thiên giới, thú giới và quỷ giới. 6 thế giới này được chia thành 6 mặt giống như các mặt của một hạt xúc xắc vậy. Ngoài ra mỗi thế giới cũng được liên kết với một vị thần tương ứng, như nhân giới thì nhân thần, long giới thì long thân, quỷ giới thì quỷ thân, vân vân và mây mây. Những vị thần này không chỉ sở hữu sức mạnh vô cùng to lớn mà còn là những người duy nhất biết đến sự tồn tại của thế giới khác. Nếu 6 mặt của một khối xúc xắc là 6 thế giới thì ở bên trong nó sẽ là những gì? Đó chính là vô giới, nơi có những con đường di chuyển qua lại giữa các thế giới, và hiện cũng là nơi Hitogami đang trú ẩn. Cứ thế 6 thế giới này tồn tại song song với nhau mà không bên nào đụng chạm bên nào. Tuy nhiên khoảng 20.000 năm trước thời điểm hiện tại của câu chuyện, vị thần đứng đầu long giới là long thần đời đầu đã cùng 5 tướng lĩnh của mình đi tiêu diệt các thế giới khác. Sau khi phá hủy được 4 trên 6 thế giới thì Hitogami đã thao túng ngũ long tướng, khiến họ phản bội lại long thần. Lúc đó một trận chiến cực kỳ ác liệt giữa hai bên diễn ra. Kết quả chỉ có long thần và một vị tướng duy nhất còn sống sót, vị tướng đó chính là Laplace. Sau trận chiến đó, Laplace phát hiện ra mình đã bị Hitogami lợi dụng. Ông ta vô cùng tức giận và trở lại phục vụ cho long thần đời đầu. Thế nhưng không lâu sau, vị long thần đời đầu đó đã bị Hitogami giết hại. Trước khi chết, ông ta đã kịp gửi con trai mình là Orsted tới tương lai, rồi giao cho Laplace nhiệm vụ tiêu diệt Hitogami. Và đó cũng là thời điểm mối thâm thù nghìn năm giữa long tộc và nhân thần bắt đầu. Laplace sau đó trở thành long thần thứ hai và tập trung dành phần đời còn lại để nghiên cứu các kỹ thuật cùng phép thuật nhằm đánh bại Hitogami. Sau rất nhiều nỗ lực và thời gian, Laplace dần nhận ra ông ta không đủ sức để đánh bại Hitogami, mà người duy nhất có thể làm được điều đó chính là Orsted, người đã được gửi đến tương lai 20.000 năm sau. Vậy thì hy vọng duy nhất đã được gửi đến tương lai thì phải làm cách nào bây giờ? Laplace khi đó đã quyết định sẽ tích lũy kiến thức và truyền thụ chúng lại cho người kế nhiệm. Cứ thế từ đời này sang đời khác cho đến khi gặp được Orsted. 1.000 năm sau, với tài năng và kiến thức tích lũy được, Laplace đã tạo ra bộ giáp đấu thân, thứ được ông ta nhận định sẽ là vũ khí đắc lực cho các trận chiến sau này, kể cả là tiêu diệt Hitogami. Trong khoảng thời gian này, việc 5 trên 7 thế giới khác bị xóa bỏ, khiến những chủng tộc nơi đó không còn cách nào phải đến nhân giới sinh sống và biến nơi đây trở thành thế giới đa dạng các chủng tộc, không cùng giống nòi và khác nhau về quan điểm, khiến các chủng tộc ngày đêm đấu tranh lẫn nhau. Đến cuối cùng, khi các cuộc chiến nhỏ lẻ dần kết thúc thì mâu thuẫn giữa quỷ tộc và nhân tộc vẫn không thể hóa giải, để rồi khoảng 7.000 năm trước thời điểm hiện tại của câu chuyện, đại chiến giữa người và quỷ lần đầu tiên diễn ra. Cuộc chiến này kéo dài suốt 1.000 năm cho đến khi 5 chúa tể quỷ và ma giới đại đế Kirishika bị đánh bại, mang về chiến thắng cho loài người. 1.000 năm sau thời điểm chiến tranh người và quỷ kết thúc thì Kirishika hồi sinh và bắt đầu cuộc đại chiến quỷ tộc nhân tộc lần thứ hai, nhưng kết quả vẫn thất bại thê thảm. Lúc này Hitogami đã can thiệp vào trận chiến và điều khiển một tông đồ của mình để tiêu diệt Laplace, khiến ông ta mất đi ký ức và linh hồn thì bị chia làm hai phần, một bên thừa hưởng kiến thức và một bên thừa hưởng sức mạnh, với những mục đích tồn tại hoàn toàn khác nhau. Bản thể đầu tiên được gọi là kỹ thần Laplace, kẻ mang trong mình mục tiêu phải tiêu diệt một vị thần nào đó. Ngoài ra hắn cũng không còn nhớ được gì ngoài vô số những kiến thức về kỹ thuật và phải truyền thụ những kỹ thuật này cho một người nào đó mà mình không hề biết, mặc dù vẫn còn trong người sức mạnh của long tộc. Thế nhưng kỹ thần Laplace đã mất toàn bộ ma lực cũng như khả năng sử dụng phép thuật. Việc duy nhất hắn ta có thể làm là tận tâm nghiên cứu, cải tiến và nâng cấp các kỹ thuật vốn có của mình. Trong thời gian này, kỹ thần Laplace đã tạo ra hệ thống thất đại liệt cương, sau đó nhanh trí đưa tên mình vào top 1 rồi biệt tích giang hồ. Điều này đã giải thích vì sao kỹ thần Laplace dù yếu hơn những người khác nhưng vẫn ở vị trí người mạnh nhất thế giới trong hơn 4.000 năm ròng rã. Bản thể thứ hai của Laplace đó là quỷ thần Laplace, cũng chính là kẻ được nhắc đến nhiều nhất trong xuyên suốt series và cũng là nguồn gốc của rất nhiều đau thương trong nhân giới. Hắn ta được nhận xét là khá đẹp trai với mái tóc màu xanh lục bão và đôi mắt dịu dàng. Dù đã mất đi toàn bộ sức mạnh của long tộc cũng như không thể mặc đấu khí, thế nhưng quỷ thần Laplace rất mạnh.
Hắn mạnh tới mức được đánh giá là có lượng mana lớn nhất trong dòng lịch sử và gần như là vô tận. Lượng ma lực đó kết hợp với khả năng sử dụng phép thuật đa dạng được kế thừa từ Laplace nguyên bản đã giúp quỷ thần Laplace leo lên vị trí thứ 4 của thất đại liệt cương. Ngoài ra cũng giống như Ostis, quỷ thần Laplace mắc phải lời nguyền khiến người khác sợ hãi và căm ghét khi nhìn thấy. Hắn đồng thời cũng có thể tạo ra các lời nguyền, tiêu biểu là cây giáo đã ban tặng cho tộc Supart. Nếu Laplace trước kia một đời chỉ sống trong mục tiêu duy nhất là tích lũy kiến thức và sức mạnh để tiêu diệt Hitogami, thì sau khi bị chia làm hai phần, cái tên của ông ta lại vô tình trở thành nỗi ám ảnh của toàn bộ nhân giới. Khác với phiên bản kỹ thần lui về ở Ấn, thì quỷ thần Laplace vì bị mất đi toàn bộ ký ức và chỉ nhớ được một mục tiêu duy nhất là tiêu diệt loài người, nên đã thống nhất toàn bộ lục địa quỷ, xây dựng lực lượng để rồi phát động trận đại chiến lần thứ 3 giữa nhân tộc và quỷ tộc. Bằng thủ đoạn của mình, Laplace đã thu phục được tộc chiến binh Supart và hỗ trợ đắc lực cho hắn ta trong công cuộc tiêu diệt loài người. Cuộc chiến đó kéo dài suốt 100 năm, lấy đi biết bao sinh mạng vô tội và đẩy con người đến bờ vực tuyệt chủng. Khi tưởng chừng chiến thắng đã ở trên tầm tay, thì Laplace đã trao cho tộc Supart những cây giáo bị nguyên rủa, khiến họ điên cuồng tàn sát đồng đội cũng như đồng loại cho đến khi chỉ còn lại vài thành viên. Những cây giáo đó đã để lại một vết ố tưởng chừng không thể gột rửa cho tộc Supart, và cũng từ đó dấy lên nỗi căm thù sâu đậm của Rujek với Laplace. Về phần nhân tộc lúc này vô cùng tuyệt vọng, họ 10 phần thì 9 phần đã bị tiêu diệt, chỉ còn sót lại duy nhất vương quốc Asura, và họ phải đặt toàn bộ niềm tin vào 7 vị anh hùng là Giáp Long Vương Beroeus, Bắc thần Kaman I, Long thần Urupin và 4 vị anh hùng khác. Sau đó 7 vị anh hùng này đã từng bước lấy lại hy vọng chiến thắng cho nhân tộc. Khi trận chiến cuối cùng trong chiến dịch Laplace diễn ra, để báo thù cho tộc Supart, Rujek đã gia nhập nhóm của 7 anh hùng và qua đó một lần nữa mang về chiến thắng cho nhân loại, với kết quả chung cuộc là 3-0 dành cho loài người. Thế nhưng thiệt hại của chiến tranh là vô cùng đáng sợ. 4 trong số 7 anh hùng đã chết, chỉ còn lại Long thần Urupin, Bắc thần Kalaman I và Giáp Long Vương Beroeus. Các đồng minh thân cận của Laplace bị tiêu diệt hoàn toàn và ông ta thì bị phong ấn. Tuy nhiên mọi chuyện chưa dừng lại ở đó, khi cái tên Laplace vẫn tiếp tục ám ảnh nhân loại mãi cho đến tận sau này. Khi trước lúc bị phong ấn, Laplace đã sử dụng một kỹ năng cho phép hắn ta chuyển sinh thành một người bất kỳ trong tương lai, thứ dẫn đến sau này xuất hiện cụm từ nhân tố Laplace. Nói về phương pháp chuyển sinh của Laplace, thì đây được xem là kỹ năng đặc biệt được biết đến do Long thần đời đầu sử dụng. Khi kích hoạt kỹ năng này, người đó sẽ gửi linh hồn của họ đến tương lai, sau đó nhập vào thể xác của một đứa trẻ rồi hồi sinh. Vì không phải ai cũng may mắn như Rudeus nhập vào một đứa trẻ chết non, nên Long thần đã nghĩ ra một phương pháp, đó là cấy nhân tố của ông ta vào một số người, và khi những người đó có con, chúng sẽ dần kế thừa từng nhân tố đó cho đến khi cơ thể và linh hồn hoàn toàn đồng nhất nhân tố, để rồi chuyển sinh thành công. Mặc dù quỷ thần Laplace đã mất đi trí nhớ, nhưng hắn vẫn biết cách sử dụng bí thuật này, nên trước khi bị phong ấn, hắn đã phân tán nhân tố rồi đưa linh hồn của mình đến tương lai. Biết được điều đó nên từ lúc thực hiện phong ấn lên Laplace, các vị anh hùng, đặc biệt là Giáp Long Vương Beroeus, đã liên tục tìm kiếm các nhân tố Laplace nhằm tiêu diệt hắn ta hoàn toàn. Để nhận biết về nhân tố này thì theo như Ostis và Beroeus, người đó sẽ có mái tóc màu xanh lục đặc trưng, lượng ma lực cao bất thường cũng như có năng khiếu với tất cả các loại phép thuật. Và vợ cả của Rudeus, Siphi, cũng là một trong những người sở hữu nhân tố này. Có một số sự thật khá thú vị về Long thần này, đó là cái tên Laplace có lẽ bắt nguồn từ tên của một nhân vật có thật trong lịch sử, đó là Pierre-Simon Laplace, một nhà toán học và thiên văn học người Pháp. Ông có vốn kiến thức sâu rộng trong nhiều lĩnh vực khoa học và được nhớ đến là một nhà khoa học lỗi lạc như một Newton của Pháp. Đây đồng thời cũng là thứ mà Laplace trong Mushoku Tensei sở hữu, khi hắn là một trong những nhân vật thông minh nhất bộ truyện, tạo ra đủ thứ có sức ảnh hưởng nhất nhì đến thế giới. Mặt khác, nhà khoa học Laplace còn nổi tiếng với giả thuyết con quỷ của Laplace, một sinh vật toàn năng nằm ngoài vũ trụ. Điều này khá tương tự với nhân cách quỷ thần Laplace, khi hắn cũng là một ma thần độc ác, thông minh và toàn năng không kém, đã từng suýt chút nữa đưa con người đến bờ vực tuyệt chủng. Ngoài ra thì trong các vòng lặp trước khi Rudeus có mặt, thì sau 500 năm bị phong ấn, Laplace sẽ hồi sinh tại nước Cộng hòa Siron. Còn trong vòng lặp hiện tại, theo như tương lai Rudeus thấy được trước khi sắp chết, thì sau khi hắn hồi sinh đã bị Lara Greyrat cùng đồng bọn tiêu diệt thêm một lần nữa. Và đó là tất tần tật về Laplace, nhân vật rối rắm nhất vũ trụ Mushoku Tensei. Tớ đã cố gắng trình bày một cách dễ hiểu nhất cho anh em. Hy vọng anh em có thể dễ dàng nắm bắt toàn bộ thông tin trong video này. Nếu thấy hay và bổ ích, hãy nhấn nút like, share và đăng ký kênh để ủng hộ tớ nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.